Bà nội năn nỉ Zainab chấp nhận Noba trở lại. Zainab đuổi bà nội đi. Hôm qua anh trai đã giúp Zainab. Phòng tắm đã được sắp xếp ổn thỏa. Hôm nay, Zainab định gội đầu thật sạch sẽ cho các con. Hiện tại, mọi người đang bận rộn chuẩn bị nước nóng. Có một căn nhà với phòng tắm và nhà vệ sinh là điều mà Zainab luôn mơ ước. Đừng nghĩ rằng Zainab hồi nhỏ sống sung sướng, từ khi cố chấp làm sứt mẻ quan hệ với gia đình và kết hôn với Noba, cuộc sống của cô ấy từ thiên đường rơi xuống mặt đất. May mắn là bây giờ anh trai đang dần giúp cô ấy thực hiện được ước mơ này. Bé gái leo lên trên mái nhà tắm, giúp mẹ đổ nước vào thùng phi. Sau đó bà nội đốt lửa ở đáy thùng phi để nước trong thùng phi nóng lên. Cách làm thủ công này tuy không thuận tiện lắm nhưng sẽ có nước nóng để tắm những khi trời lạnh. Zainab chuẩn bị xong khăn tắm và quần áo. Cô ấy nhờ bà nội giúp đổ một ít dầu đốt, đổ vào lò sưởi để làm ấm căn nhà, để lát nữa khi các con gội đầu xong, sẽ cảm thấy dễ chịu hơn. Sau khi điều chỉnh xong nhiệt độ nước, Zainab quay lại nhà lấy ra một tấm ra giường. Cô ấy định dùng nó làm rèm che, để khi tắm không bị gió lùa khiến các con bị cảm. Khi Zainab bận rộn, Ali thường được bà nội trông nom. Mỗi ngày bà nội cũng rất bận rộn, vài hôm nữa Noba sẽ quay trở lại. Bà nội đang suy nghĩ tìm cơ hội để nói hết nỗi lòng với con dâu. Hy vọng con dâu sẽ chấp nhận con trai mình thêm một lần nữa. Giờ đây, tóc của các con đã được gội xong. Zainab đưa hai đứa trẻ vào căn phòng ấm áp. Cô ấy lại quay lại phòng tắm, lấy khăn lau khô tóc cho hai đứa trẻ. Trong nhà không có điện, họ cũng không có máy sấy tóc. Vào thời điểm này trong năm, mỗi khi gội đầu cho các con, Zainab chỉ có thể tranh thủ ban ngày có nắng, hoặc dùng lò sưởi để hong tóc khô tự nhiên. Áo của các bé gái bị ướt khi gội đầu. Bây giờ Zainab định dùng nước ấm để giặt quần áo. Quần áo đã vài ngày chưa giặt nên rất bẩn. Zainab phải giặt đi giặt lại nhiều lần.
mới có thể sạch sẽ được. Các bé gái đang ở trong phòng ấm, bà nội chải tóc cho các cháu. Gần đây, mối quan hệ giữa các con và bà nội đã dần thân thiết trở lại. Zainab mang quần áo đã giặt ra phơi. Hôm nay thời tiết đẹp, loại quần áo này chỉ cần 2-3 tiếng là sẽ khô hẳn. Sau khi phơi quần áo xong, Zainab pha một ấm trà nóng. Ali đang buồn ngủ gật. Zainab dỗ Ali ngủ và bắt đầu tập cai sữa cho cậu bé. Ali không chịu ngủ ngoan, cả gia đình quây quần bên lò sưởi uống trà. Anh trai đã xây cho Zainab một phòng tắm và nhà vệ sinh đều đã đi vào sử dụng. Cuộc sống của gia đình Zainab ngày càng trở nên thuận tiện hơn. Từ xa nhìn thấy người chăn dê đang dẫn một đàn dê lớn đi ngang qua vùng đất nơi cỏ non bắt đầu mọc lên. Dấu hiệu của sự hồi sinh đã xuất hiện. Người chăn dê gần đây đã thường xuyên dẫn đàn dê đi tìm hơi thở mùa xuân. Zainab chơi với Ali ở ngoài cửa. Cuối cùng bà nội cũng đã dốc hết nỗi lòng, nói ra tất cả những gì mình ấp ủ lâu nay. Zainab nghe xong rất kinh ngạc. Hóa ra bà nội muốn nhắn con trai sắp được tự do, quay trở về bên con dâu, cùng nhau sống hạnh phúc. Zainab rất tức giận. Cô nói rằng mình để bà nội ở đây chỉ vì thấy bà không nơi nương tựa, sợ bà chết vì lạnh hay đói ngoài đường. Hoàn toàn không có ý định quay lại với Noba. Bà nội nói Noba đã hứa lần này ra tù sẽ thay đổi, nghiêm túc quay về làm tròn trách nhiệm gia đình. Zainab tức giận, yêu cầu bà rời khỏi nhà. Cô nói, anh tôi đã nói đúng, tôi không nên để bà ở lại. Bà chính là con rắn trong câu chuyện người nông dân và con rắn mà con trai bà thích nhất. Bà nội vẫn tiếp tục cầu xin. Bà thương con trai, thương các cháu. Bây giờ con dâu có mọi thứ. Bà cho rằng chỉ cần con dâu tha thứ, con trai mới có hy vọng làm lại cuộc đời. Zainab cho rằng bà đang ảo tưởng. Bà chỉ muốn Noba được hưởng thành quả mà người khác gây dựng. Cô trách bà rằng Noba đã làm tổn thương cô và anh trai. Cô tuyên bố nếu bà còn nhắc đến Noba, cô sẽ nói với anh trai. Nhờ cảnh sát đưa cả bà và Noba vào tù đoàn tụ. Bà nội giải thích rằng mình chỉ muốn nói hết nỗi lòng, muốn nghe con dâu nghĩ gì. Con dâu lôi cả anh trai vào làm mọi chuyện thêm căng thẳng. Không thể phủ nhận, có gia đình bên ngoại chống lưng, Zainab giờ rất vững vàng. Có thể thấy, suy nghĩ của Zainab hiện giờ đã chín chắn hơn lúc trước rất nhiều. Cô không suy nghĩ nông nổi như trước nữa. Vì vậy mẹ chồng không thể thuyết phục cô và cô cũng không còn e dè trước mặt mẹ chồng như ngày xưa. Con dâu bước đến, ôm Ali vào lòng.
Cô nói sẽ không bao giờ quay lại với No3 nữa. Cô đã chuẩn bị nộp đơn ly hôn. Bà nội cầu xin con dâu đừng ly hôn với con trai mình. Nếu không, con trai bà sẽ đáng thương biết bao. Bà còn nói, nếu các con mất cha thì lại càng đáng thương hơn. Con dâu tức giận mắng bà ích kỷ, làm gì cũng chỉ nghĩ cho con trai mình. Cô nói, các con của tôi không cần bà lo. Nếu bà còn nhắc đến No3 ở nhà tôi sẽ đuổi bà đi. Bà nội tiếp tục lẩm bẩm, cuộc đời tôi thật khổ. Có lẽ vì cảm thấy áy náy, bà bắt đầu dọn đá trong sân. Giày náp chơi với các con. Sau đó, cô dẫn các con vào nhà. Cô dạy bé thứ ba học bảng cửu chương. Dưới sự hướng dẫn của mẹ, bé thứ ba đã thuộc lòng bảng cửu chương.